Lần đầu tiên anh chàng này quay về nhà sau 5 năm nhập ngũ thì lại thấy con gái mình bị nhốt trong cũi sắt. Bà cô bên cạnh thì cầm cái chổi lông gà mắng nhiếc cô bé. Tao cho mày biết, mày ăn xong chỗ thức ăn cho chó này thì tao cho mày nghỉ. Ha ha ha, này thì ăn bánh bao, gì cơ, mày khóc nữa đi, lại còn dám mè nheo điều kiện với tao, tao phải đánh chết mày. Trong khoảnh khắc ngàn cân treo sợi tóc này, anh chàng ngăn bà cô lại. Mày dám xen vào chuyện của bà à? Bà là ai mà lại đối xử ác độc với một đứa trẻ như vậy? Chỉ là một con oắt nhà họ Lâm thôi, bà đây muốn đánh thế nào thì đánh. Lắm mồm thì bà đánh luôn cả mày. Nhà họ Lâm nào? Cả khu này có ai không biết đẻ được ra đứa con hoang này cũng chỉ có Lâm Thanh Nhã, trưởng nữ nhà họ Lâm thôi. Lúc này anh ta mới hiểu ra cô bé này chính là con của mình. Nhưng bà cô này vẫn cứ chửi rủa cô bé, nói rằng từ khi chào đời cha em đã bỏ rơi em để đi lính. Lúc này anh ta không nhịn nổi nữa bèn giật cái dây xích đang xích cô bé ra. Á, dám ngược đãi con gái tôi, bà thích chết à? Lúc này bà cô kia mới nhận ra, chàng trai trước mặt mình chính là cha cô bé. Lẽ nào mày chính là thằng ăn mày 5 năm trước? Nhưng anh lại không thèm để ý đến mụ ta mà ôm chầm lấy con gái. Chú là bố của con ạ. Bố đây con, cuối cùng bố cũng đến tìm Giao Giao rồi. Mẹ con đâu, mẹ con không có nhà à? Lúc này bà cô nọ cười đắc ý, bảo rằng giờ anh về thì cũng đã muộn, vì lợi ích gia tộc anh đã cải giá cho vợ anh để cô cưới cậu ấm nhà họ Lâm. Nghe vậy thì anh nổi cơn thịnh nộ, đấm cho mụ già kia xuống địa phủ luôn. Rồi anh bế con lên, dẫn con đi tìm mẹ, nhưng cô bé lại ngất vì kiệt sức. Anh ta lập tức gọi đàn em tới, dặn cô ta tìm bệnh viện tốt nhất quận Giang Châu để chữa trị cho con gái. Nhưng lúc bấy giờ thống lĩnh Giang Châu đứng ở ngoài cửa xin gặp. Chúng tôi muốn gặp ngài thiên thần, tránh ra, chúng tôi vẫn chưa nhận được tin báo. Hóa ra 5 năm trước anh chàng này kết hôn với con gái nhà họ Lâm. Nhưng thấy mình không xứng với cô, anh chọn cách tòng quân. Nỗ lực không ngừng trong suốt 5 năm, anh đã thành công trong việc trở thành thiên thần đứng trên vạn người. Lần này cấp dưới tới là để báo cho anh vị trí của vợ mình. Bây giờ cô Lâm đang ở trong nhà thờ họ của nhà họ Lâm tham gia tiệc thượng thọ 80 tuổi của Lâm Sơn. E rằng hoàn cảnh của cô ấy không được tốt lắm, dám ngược đãi vợ của tôi. Đi chuẩn bị một món quà đi để ta đi mừng thọ lão ta. Mặt khác Lâm Sơn đang hào hứng cử hành tiệc thượng thọ. Mọi người cứ ăn uống thoải mái, không say không về. Vâng, ông Lâm đã nghe nói gì chưa? Dạo này mới có một vị tai to mặt lớn tới đây, 10 chiếc tàu sân bay đi theo hộ tống, phong tỏa 3.000 hải lý. Tôi có nghe rồi, nhà quyền thế nhất đất Giang Châu này xin gặp vị đó nhưng tàu còn chưa kịp ra khơi đã bị đánh chìm rồi. Thế đã là gì, cấp dưới của thống lĩnh Giang Châu Sở Trấn Nam đến đón mà còn không được nhìn thấy mặt của vị ấy. Ôi, chuyện này ấy à, đương nhiên là tôi cũng đã nghe nói, tôi còn gửi lời mời kính mời vị ấy đến tham gia tiệc thượng thọ của tôi. Sao mà thế được, vị ấy rung đùi cũng khiến cả hoa hạ động đất, làm sao có thể đến dự tiệc sinh nhật của một gia tộc hạng 2. Ông ơi, hôm nay là đại thọ 80 tuổi của ông, nhưng cả nhà Lâm Thanh Nhã lại không hề tặng quà mừng. Ngày vui mà cháu lại đề cập chuyện này với ta làm gì? Con gái nhà quyền quý như nó mà lại nên duyên với thằng ăn mày ấy, khiến nhà họ Lâm ta trở thành trò cười cho cả cái Giang Châu này. Đúng là làm mất thể diện của ta. Cha ơi, có tin tốt, có tin cực kỳ tốt. Vị tai to mặt lớn nọ đã đồng ý đến dự tiệc mừng thọ của cha rồi. Có thật không? Thật ạ, vậy thì nhà họ Lâm chúng ta có hy vọng rồi phải ạ. Tốt quá, ôi mọi người yên lặng nào, tôi muốn tuyên bố một chuyện rất quan trọng. Vị quan to ghé qua vùng này chuẩn bị đến nhà họ Lâm chúng tôi. Đúng là phúc đức ba đời, ông ơi. Cháu xin ông thả cháu và Giao Giao ra đi mà. Con đàn bà đê tiện nhà mày còn về đây làm gì, mày trao thân cho một thằng ăn mày khiến nhà ta mất đi mối thông gia với cậu Giang. Mày hại nhà ta thê thảm, mày không biết nhục à, bay đâu, đuổi nó đi cho ta. Lâm Phong, em hãy nể tình chị và em cùng nhau lớn lên từ bé, chị xin em giúp chị đi mà, chị xin em đấy. Ông ơi, dù gì Thanh Nhã cũng đã nhận lỗi rồi, ông cho chị ấy một cơ hội sửa sai đi ông. Ông nhé, nể mặt cháu tao sẽ cho mày một cơ hội. Cảm ơn em, Lâm Phong. Cháu cảm ơn ông, sau này cảm ơn tôi cũng không muộn đâu. Lâm Thanh Nhã, 5 năm trước ông nội gả chị cho cậu ấm nhà họ Giang, mong rằng nhà ta sẽ được lên cùng thuyền với nhà họ. Nào ngờ chị đường là đệ nhất mỹ nữ đất Giang Châu mà lại cưới một thằng rẻ rách còn sinh cả con. Lâm Phong tuyên bố chỉ cần cô đồng ý tái hôn với cậu Giang thì sẽ cho cô quay trở về nhà họ Lâm. Đừng có trách tôi không cho chị cơ hội, trước mắt tôi đã thỏa thuận được với cậu Giang, chỉ cần chị đồng ý thôi. Chị phải làm vợ lẽ, trở thành người tình của cậu Giang, cậu ấy bảo mình chấp nhận được quá khứ của chị, đến lúc ấy ông cũng sẽ đồng ý đón anh chồng chị về nhà ta. Tôi không đi đâu, Lâm Thanh Nhã, chị nghĩ cho kỹ đi, đây là cơ hội cuối cùng của chị đấy. Tôi không đi, cậu có giết tôi thì tôi cũng sẽ không làm người tình của Giang Nam. Được, hôm nay chị có đồng ý hay không thì vẫn vậy. Bay đâu, trói nó lại cho tao. Ai dám động vào người phụ nữ của tôi. Cuối cùng anh cũng về rồi. Thanh Nhã, anh trở về rồi. Em yên tâm, anh sẽ không bao giờ để mẹ con em phải chịu tủi nhục nữa. Tao còn tưởng là ai, hóa ra là thằng rẻ rách nhà mày à. Tống nó ra ngoài cho ta. Ôi ông ơi, tống thẳng loại rác rưởi này ra ngoài thì mất vui quá, để nó mở mang tầm mắt trước đã. Bay đâu, mang món quà ta tặng ông nội ra đây. Một cây tùng phỉ thúy, phúc như Đông Hải. Một cặp đào mừng thọ, thọ tỷ Nam Sơn. Một miếng ngọc như ý cát tường. Một đôi dạ Minh Châu, cát tinh cao chiếu. Cậu nhà chi mạnh tay quá, chỗ quà này chắc cũng cả núi tiền.
có đứa cháu như vậy đúng là có phúc. Ông ơi, đây là quà cháu chuẩn bị cho ông có thấy ưng ý không ạ? Ta rất thích cháu, quả là có lòng. Tiêu Quân Lâm, mày dám đến dự lễ mừng thọ của ông nội tao, mày đã chuẩn bị quà gì rồi? Ta đã chuẩn bị một món quà hậu hĩnh rồi. Ơ kìa, lại bỏ đi như mày thì chuẩn bị được quà gì mà hậu hĩnh? Tiêu Quân Lâm, mày muốn ăn trực thì cứ nói thẳng, bọn tao sẽ coi như nuôi thêm một con chó. Bay đâu, tống chúng nó ra ngoài cho ta. Ha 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 ha. Ông Lâm, tôi đến mừng thọ ông đây. Anh Trần Hạ Cố đến chơi làm tôi giật cả mình. Ha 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 ha. Cố quá thành quá cố đấy. Hôm nay tôi đến để tặng ông Lâm đây, phú quý trời ban. Anh Trần, anh, hôm nay tôi đến là do được cậu Giang căn dặn đến nhà họ Lâm đón người. Đón ư? Đón ai cơ? Còn ai vào đây nữa? Đương nhiên là Lâm Thanh Nhã. Đúng vậy, 5 năm trước cậu Giang bị Lâm Thanh Nhã từ chối nên vẫn cứ canh cánh trong lòng. Lần này cậu Giang đã dặn chỉ cần nhà họ Lâm nhốt Lâm Thanh Nhã vào cái lồng sắt này thì cậu Giang sẽ không nhắc đến chuyện ngày xưa nữa. Đồng thời còn có thể khôi phục nhà họ Lâm các người trở về một trong các gia tộc hạng nhất Giang Châu này. Đây không phải phú quý trời ban thì là gì? Ông ơi, đây là cơ hội tốt để chúng ta dựa hơi được vào nhà họ Giang. Chỉ cần chúng ta đưa con ả Lâm Thanh Nhã đến nhà đó thì nhà ta có thể lên như diều gặp gió. Anh Phong nói đúng đấy ạ, đây là cơ hội cực tốt cho nhà ta. Ông ơi, cháu là cháu gái ruột của ông, sao ông lại nỡ đưa cháu sang đó? Ông Lâm này, bỏ lỡ thời cơ thì không có lần sau đâu. Bay đâu, trói nó lại, đưa sang nhà họ Giang. Con cháu ruột thịt cũng đem đi bán, nhúng chàm một cô gái lương thiện. Nhà họ Lâm các người đúng là đáng chết. To gan, mày là ai? Anh Trần, tên này chính là thằng rẻ rách 5 năm trước. Ha ha ha, tao còn tưởng là ai, hóa ra là mày à, thằng rác rưởi, đúng là nỗi nhục của Giang Châu. Lại còn làm hỏng đại lễ tao định tặng cậu Giang, mày chán sống rồi à? Tiêu Quân Lâm, mày dám đối đầu với cậu Giang và anh Trần, mày tèo rồi, cả nhà mày xong đời rồi. Lâm Sơn, ông cụ Lâm, hôm nay là thượng thọ 80 tuổi của ông, tôi đã có lòng đến đây mừng thọ ông rồi. Cảm ơn mấy năm nay nhà họ Lâm các người đã chăm sóc đặc biệt cho vợ tôi. Thế này thì sao gọi là gây rối được? Bay đâu, quà của tôi cũng đến rồi. Phúc như Đông Hải, Tiêu Quân Lâm tặng 10.000 lượng vàng. 10.000 lượng, chi bạo quá, trị giá cũng phải 300 tỷ. Hóa ra ông có cậu cháu rể quý thế này. Tiêu Quân Lâm, mày định làm gì? Ông Lâm, món quà Tiêu Quân Lâm tôi tặng ông đã tới rồi. Cái chuông vàng này là do tôi mời bậc thầy kiến trúc số 1 trong nước dùng cả vạn lượng vàng để đúc cho ông. Giá trị vượt con số 300 tỷ. Món quà này ông buộc phải nhận. Hôm nay là thượng thọ 80 tuổi của tao, mày lại tặng tao thứ xúi quẩy như vậy, tao phải giết mày. 5 năm trước ông mắc bệnh nặng suýt hẹo, nếu cha tôi không cứu thì ông đã hóa bộ xương khô từ lâu rồi. Nào ngờ ông lấy oán báo ơn, phản bội cha con tôi, khiến tôi nhà tan cửa nát. Sau khi tôi rời khỏi đây, ông còn hành hạ vợ con tôi, đuổi họ ra khỏi nhà. Hôm nay tôi đã quay về, phải đòi lại công bằng cho vợ con, phải báo thù rửa hận cho cha mẹ. Rốt cuộc mày muốn làm gì? Trong vòng 3 ngày tôi muốn tất cả dòng tộc các người quỳ lạy trước mộ cha mẹ tôi. Mày dám nói vớ nói vẩn, nhà họ Lâm tao sao có thể để mày làm nhục. Anh Trần, thằng rẻ rách này dám ngỗ ngược với anh và cậu Giang, giờ lại còn đánh người. Nhất định phải bắt nó lại rồi khép tội. Lão ta thì là cái thá gì? Tao là đồn trú Giang Châu, cấp trên của tao là thống lĩnh Giang Châu Sở Trấn Nam, mày nghĩ rằng mình sẽ bước qua được cánh cửa này ư? Tiêu Quân Lâm, mày tiêu đời rồi. Sau đó anh chàng này sẽ trừng trị chúng thế nào, hãy nhấn nút bên trái để đón chờ nhé.